mình là Lào Lái Đỉnh, chuyên bóp méo các chi tiết về các bộ phim. Người đàn ông tháo van ga, bật công tắc nguồn, sau đó đẩy ra công tắc điện lên, máy biến áp được cấp điện. Sau khi kiểm tra máy chạy ổn định, sau đó vận hành tay cầm điều khiển từ xa, hướng máy vào quả táo trước mặt. Đây là một thí nghiệm điên rồ mà đàn ông đã thực hiện trong 30 năm. Đột nhiên tia laser được bao quanh bởi ánh sáng xanh, mọi năng lượng đều tập trung vào trung tâm quả táo. Khi người đàn ông bật công tắc, năng lượng đã vượt quá 100%. Thu nhỏ. Người đàn ông bị quả táo nổ văng tung tóe, rõ ràng là thí nghiệm của ông lại thất bại. Người đàn ông tên là U, anh ấy đang làm việc trên một chiếc máy có thể làm cho vật thể. Nếu thành công, giải Nobel thật nhẹ nhàng. Hôm đó cậu bé nhà hàng xóm nghịch ngợm đang chơi bóng chày, kết quả là vô tình, trực tiếp đập vỡ kính nhà ra Joang. Bóng chày đánh vào máy tính, nó hạ cánh ngay trên đầu khẩu pháo laser. Pháo laser bị kích thích vào chương trình mất kiểm soát, bắn tia laser màu xanh. Nó thực sự đã phá hủy chiếc ghế sofa bên cạnh. Sau đó điều chỉnh hướng, mọi đồ vật trong phòng bị bắn. Trong khi ở bên ngoài, bé nghịch ngợm bị bắt quả tang trước cửa nhà hàng xóm. Anh trai muốn anh bé xin lỗi, cô con gái cũng tốt bụng, chỉ cần bảo cậu ta lấy bóng chày. Nhưng vừa mở cửa bước vào, bị tấn công bởi súng laser. Cô chị gái nghe thấy tiếng hét, chạy ngay lên lầu kiểm tra. Khi họ bước vào, không tìm thấy dấu vết nào của hai đứa trẻ, nhưng họ không biết pháo laser đã nhắm vào họ rồi. Năng lượng tập trung phóng sáng trước khi cả hai kịp phản ứng. Kết quả, bằng cách này, hai người họ đã trở thành nhỏ đến mức được bao quanh bởi những thứ to lớn. Đột nhiên có hai bóng người chạy về phía họ trước mặt họ. Hóa ra đó là hai đứa trẻ vừa trở nên nhỏ. Lúc này Gia Joang đã trở lại. Pháo laser nghe thấy tiếng động và nhắm vào cánh cửa. Thời điểm khẩn cấp, quả bóng chày bất ngờ trượt, pháo laser bị mất điện và dừng lại. Ngay khi Gia Joang bước vào, không tìm thấy gì bất thường. Bọn trẻ hét lên chúng đang ở đây. Tuy nhiên, Gia Joang hoàn toàn không thể nghe thấy giọng nói. Thêm một bước nữa, 4 đứa trẻ sẽ bị chà đạp thành từng mảnh. Thí nghiệm thất bại và anh ta rơi vào tình trạng hỗn loạn. Anh lại nhìn thấy một cái lỗ trên cửa sổ. Cơn giận trong lòng anh bùng phát vào lúc này, nhặt cây sắt và đập vỡ khẩu pháo laser thành từng mảnh. Các bộ phận nằm rải rác khắp nơi. Mấy đứa trẻ quay đầu bỏ chạy khi có điều gì đó. 4 đứa trẻ có thể bị giết bởi các bộ phận rơi bất cứ lúc nào. Thấy mặt đất đầy rác, Gia Joang nhặt cây chổi bên cạnh. Bọn trẻ sợ hãi vội vàng bỏ chạy, nhưng cây chổi khổng lồ đã quét về phía bọn trẻ. Chỉ là một cuộc quét dọn tầm thường như vậy, thật là tai họa cho trẻ em. Cuối cùng, 4 đứa trẻ bị cuốn thẳng vào, bị vứt vào thùng rác. 4 đứa trẻ rơi từ độ cao 1000 mét vào bóng tối vô tận. Máy ảnh chuyển cảnh, Gia Joang lấy túi rác ra ngoài, vứt vào đống rác bên ngoài. Một con dao tạo một đường rạch trên túi rác. Thế giới bên ngoài giống như một khu rừng nguyên sinh, nó gây sốc trực tiếp cho 4 đứa em. Biểu tượng cảm xúc thứ 3 trong điện thoại của bạn, nhưng bạn sẽ không bao giờ nghĩ đây chỉ là cỏ trồng ngoài sân nhà thôi. Hóa ra những đứa trẻ đã trở nên nhỏ bé hơn. Nó đã dài chưa đến 10 cm. Họ trượt dọc theo cây xương rồng vào bãi cỏ. Nó chứa đầy những sinh vật nguy hiểm. Chúng ta phải rời khỏi đây trước khi trời tối. Hình như có gì đó trên bầu trời. Chúng sợ hãi đến nỗi trốn dưới cây nấm khổng lồ. Hóa ra là một con bướm, suýt chút nữa đã trở thành bữa ăn của bướm. Những bước chân chậm chạp và tiếp tục con đường. Và đằng sau họ, có một sinh vật khổng lồ đang nhìn chằm chằm vào họ, nhưng chưa xa. Nó khiến nhiều người sợ hãi đến nỗi linh hồn. Sau một thời gian dài làm việc, nó chỉ là một con. Rồi họ lại huýt sáo, muốn thu hút sự chú ý của con chó, đưa họ đi khỏi đồng cỏ này. Nhưng khi họ leo lên đỉnh, một con mèo con khiến một con chó sợ hãi, hy vọng bị tiêu tan ngay lập tức. Cậu bé bị bao phủ bởi phấn hoa khổng lồ, nhưng cậu bé không biết mình đang gặp nguy hiểm. Một đàn ong bay từ trên trời xuống, đã đến và thu thập mật hoa nơi cậu bé đang dính phải. Cậu bé sắp bị đưa đi. Cậu bé vội vàng nhảy lên lưng ong. Ong được kích thích, mang chúng bay vút lên không trung. Điều này không thú vị hơn tàu lượn siêu tốc. Lúc này đàn ong bắt đầu quấy rối Gia Joang. Gia Joang sợ hãi đến mức nhặt quả bóng chày lên và vẫy con ong đánh chúng. Động lực tổn hại bắt đầu khẩn cấp chợt giảm xuống. Không biết đã bao lâu trôi qua, cậu bé dần tỉnh dậy, cảm giác như một cơn ác mộng. May mắn thay, Gia Joang phát hiện ra điều bất thường qua môn bóng chày. Đã đến phòng thí nghiệm, anh vô tình nhìn thấy chiếc ghế trên mặt đất ngày càng nhỏ. Đã nhìn vào khẩu pháo laser mà anh tự chế tạo, anh nhận ra rằng những đứa trẻ đã bị thu nhỏ lại. Qua kính lúp, tìm thấy túi rác bị chảy xước, không còn nghi ngờ gì nữa. Những đứa trẻ đang để tránh dẫm lên mấy đứa em. Anh ấy đi cà kheo, anh vô tình vấp phải ống nước đã bật vòi, khởi động phun nước ngay lập tức, xả lũ và nước tràn đến. Lũ trẻ sợ hãi quay đầu bỏ chạy. Gia Joang đột nhiên không thể bỏ lại, treo trực tiếp lên dây phơi quần áo. Phải mất rất nhiều nỗ lực, anh chạy đến vòi và đóng van nước lại. Nhưng anh ấy không biết sai lầm chết người của anh suýt phải trả giá bằng mạng sống của con gái mình. Cô con gái bị giọt nước bắn trúng, chân cô bé bị trượt và rơi thẳng xuống hố bùn. Nhìn thấy chị gái dần chìm xuống, cũng may Tiểu Soái tới kịp lúc. Trượt xuống bùn, Tiểu Soái đã lặn nhiều lần liên tiếp, cuối cùng cũng kéo được chị gái lên. Dù đã được kéo lên bờ, nhưng cô bé cực kỳ yếu và đang trong tình trạng nguy kịch. Tiểu Soái nhanh chóng thực hiện hô hấp nhân tạo. Với việc cô bé nhổ nước bẩn, cô bé tạm thời thoát khỏi nguy hiểm, nhưng họ không biết mối nguy hiểm lớn hơn vẫn chưa đến. Tình cờ thấy những chiếc bánh quy bơ mà chúng đã đánh rơi trước đó trên vui vẻ đi ăn. Khoảnh khắc này, bọn trẻ mới nhận ra rằng lãng phí thức ăn là xấu. Nhưng đột nhiên, con kiến xuất hiện trên đầu. Mấy đứa trẻ sợ hãi đến mức trốn sau cây xương rồng. Điều kỳ lạ là lũ kiến không tấn công chúng. Hóa ra lũ kiến bị thu hút bởi món bánh quy kem. Mấy đứa trẻ đã nghĩ ra những ý tưởng tuyệt vời, làm việc cùng nhau để khuất phục những con kiến và ngồi trên lưng một con kiến, mang kiến qua bãi cỏ nguy hiểm. Chẳng mấy chốc màn đêm trở nên tối tăm. Đột nhiên lửa từ trên trời rơi xuống. Bọn trẻ vội chạy đến. Bọn trẻ phát hiện ra đó là tàn thuốc tôi vừa hút. Nó thực sự không tốn chút công sức nào. Cậu bé làm đèn pin từ tàn thuốc lá, đấu tranh vì một tia sáng trong bóng tối. Tại thời điểm này, một con bọ cạp khổng lồ tấn công bọn trẻ. Nhìn thấy bọn trẻ gặp nguy hiểm, lúc này đàn kiến đã xuất hiện phía sau. Trận chiến khốc liệt bắt đầu với con bọ cạp, nhưng bọ cạp có vũ khí hạng nặng, kiến không sánh được với nó. Không may, chiếc móc độc đâm vào cơ thể kiến,
bọn trẻ đều lấy hết can đảm, nhặt vũ khí của mình và lao về phía trước, đánh bọ cạp 300 hiệp. Cuối cùng, với sự nỗ lực của mọi người, con bọ cạp nhưng chất độc đã lan khắp cơ thể con kiến, đã mất mạng. Bọn trẻ buồn quá cúi đầu im lặng. Sau đó chó Guji phát hiện ra chúng. Chính là bây giờ, bọn trẻ túm lấy lông con chó, đã rời cỏ thành công. Con chó trèo lên bàn. Chú chó muốn ra Doang biết rằng cậu chủ nhỏ đang ở trên lông nó. Không ngờ tai nạn lại xảy ra. Một cậu bé rơi vào sữa đậu nành. Cậu bé vô tình rơi vào sữa đậu nành, nhưng bố cậu bé hoàn toàn không biết, vừa múc một thìa lớn, cho vào miệng và ăn. May mắn thay, cậu bé chỉ cố gắng hết sức để tránh. Không ngờ ra Doang lại đưa thìa ra, đã múc trúng cậu bé, đưa nó vào miệng và chuẩn bị ăn. Bố cứu con. Đứa trẻ hét lên rằng có em trai trong thìa. Nhưng chúng quá nhỏ, Gia Doang hoàn toàn không nghe được âm thanh. Mắt thấy đứa trẻ sắp bị ăn, đột nhiên con chó lao tới, cắn mạnh vào mắt cá chân. Gia Doang dừng lại sau khi ăn. Anh vô tình nhìn thấy thứ gì đó trong thìa, đã nhìn bằng kính lúp, hóa ra là con trai của chính mình. Sau đó anh chụp một bức ảnh sang một bên. Anh phát hiện ra con gái và lũ trẻ hàng xóm đều ở đây. Để giúp lũ trẻ trở lại hình dạng ban đầu, Gia Doang lại bắt đầu thử nghiệm súng laser, nhưng nó vẫn kết thúc trong thất bại. Sau đó người mẹ phát hiện ra những đứa trẻ đã làm những điều kỳ lạ, dường như thể hiện điều gì đó. Bóng chảy. Bóng chảy. Gia Doang rất phấn khích, nhặt một quả bóng chảy giống như khám phá ra sự thật. Anh ấy đã tìm ra lý do tại sao anh ấy luôn thất bại. Trước khi giúp con trở lại, yêu cầu thử nghiệm với động vật sống. Anh thấy con chó bỏ chạy, anh quyết định tự mình thử nghiệm. Anh ngồi vào bàn thí nghiệm và chuẩn bị sẵn sàng. Giây tiếp theo, Gia Doang nhấn nút điều khiển từ xa. Mọi người vội vàng tiến tới kiểm tra. Thí nghiệm đã thành công. Đúng như dự đoán, Brother H đã trở thành kích thước chỉ còn. Gia Doang lại bắt đầu điều khiển pháo laser, đã biến thành công Brother H trở lại hình dáng ban đầu. Tất cả mọi thứ diễn ra tốt đẹp, nhưng tại sao chiếc mũ này lại không vừa? Mẹ đưa các con đến bàn thí nghiệm. Bọn trẻ đang nắm tay nhau và chuẩn bị sẵn sàng. Giây tiếp theo, chứng kiến bọn em bật trở lại thành công, mọi người ôm nhau vui vẻ. Cô gái quay lại nhìn soái ca. Soái ca có chút xấu hổ, giấu đầu đi. Lúc này anh chàng đội mũ đưa bàn tay xinh đẹp. Tất nhiên Gia Doang sẽ không từ chối. Mối quan hệ giữa hai gia đình là vào thời điểm này nó đã trở nên cực kỳ mạnh mẽ. Từ đó về sau, hai gia đình thường xuyên ăn tối. Pháo laser cũng được nâng cấp. Chỉ cần làm con gà nướng to hơn cái bàn là được. Loại cơ thể này có thể tồn tại được nửa tháng. Cuộc đời của chó Guji cũng có bước nhảy vọt về chất. Bánh quy xương thường không đủ ăn, nó cũng trở nên siêu lớn vào thời điểm này. Video kết thúc. Tôi là 1990 không biết chữ.